Bạn cần có thêm thời gian. You need to have more time. You need to have more time. Để tập trung vào. To focus on. To focus on. Các từ riêng lẻ. Individual words. Individual words. Khi đọc một văn bản ngắn. When reading a short text. When reading a short text. Bạn có thể. You can. You can. Dành nhiều thời gian hơn. Spend more time. Spend more time. Để học cách đọc và hiểu. To learn how to speak and understand. To learn how to speak and understand. Từng từ riêng lẻ. Every single word. Every single word. Or rang. Is used trong văn bản đó. In that text. In that text. Và biết được. And know tầm quan trọng của nó. The importance of it. The importance of it. Trong câu. In the sentence. In the sentence. Bạn có thể đọc. You can read. Toàn bộ câu chuyện. The whole story. The whole story. Trong một lần. By one time. Sự tập trung. The attention. Thì rất quan trọng. Is very important. Những câu chuyện ngắn. Short stories. Được thiết kế. Are designed. Để cung cấp cho bạn. To give you. Tất cả. All thông tin. Information mà bạn cần. You need. Nó dễ dàng hơn nhiều. It is easier. Để đọc một mẩu chuyện. To read one short story. Mỗi ngày. Every day. So với cố gắng đọc. Then try to read. Một cuốn tiểu thuyết lớn. A big novel. Dường như không bao giờ. That never seems có kết thúc. To have the end. Bạn có thể. You can. Dễ dàng chia sẻ chúng. Easily share it. Trong một nhóm. In a group. Từ những câu chuyện ngắn. From short stories mà bạn đọc hàng ngày. You read every day. Chúng ta có thể. We can. Chia sẻ chúng. Share it. Trong những câu lạc bộ sách. In book clubs. Để giúp chúng ta học tập tốt hơn. To help us study better. Các câu lạc bộ này. These clubs không hoạt động. Don't work. Thường xuyên. Regularly. Bởi vì các thành viên. Because of members. Không có thời gian để đọc. Don't have time to read. Vì vậy, so những câu chuyện ngắn là short stories are giải pháp hoàn hảo. Perfect solution. Những câu chuyện ngắn. Short stories. Cũng là are also. Nguồn tài nguyên tuyệt vời. Great resources. Cho người học tiếng Anh. For English learner. Vì chúng cho phép bạn. Because they allow you đọc. Reading nói. Speaking. Và nghe and listening. Cùng một thời gian at the same time. Skandagupta là một vị thánh nổi tiếng. Was a famous saint. Ông ta sống ở. He lived in vùng ngoại ô. The outskirts suburban area của Maninagar. Of Maninagar, nơi là thủ đô của Manipur. Which was the capital of Manipur. Ở đây có rất ít. There were very few. Người không biết đến. People who didn't know about. Sự uyên thâm tài giỏi của. The wisdom of Skandagupta. Ông ấy còn được biết đến. He was also known. Bởi thuật bói toán. For his fortune telling. Maniraj là một vị vua. Who was the king của Manipuri đã đến để xác thực. Came to know sự tài giỏi. The talent của Skandagupta. Ông ta muốn. He wanted. Bày tỏ sự tôn trọng. To pay respect to vị thánh này. To this great saint vì vậy. So, ông ta đã mời. He invited Skandagupta tới lâu đài. To his palace castle. He when Skandagupta đến nơi. Arrived. Manira chào mừng. Welcomed. Và mời Skandagupta ngồi. And offered him a seat. Sau đó vị vua. The king. Hỏi vị thánh. Asked the saint. Nói gì đó về. To tell something about. Điểm đặc biệt. The feature. To lasso từ vị. From his horoscope của nhà vua. Of the king. Sau khi quan sát. After observing. Carefully. Và lasso của vị vua. Into the king's horoscope. Skandagupta bắt đầu nói về tương lai. Started telling about the future. Và cầu thần linh. Praying the God. Để ban phước. To bless. Cho nhà vua for the king.
nhà vua, the king, rất hạnh phúc, was so happy. Ông ta liên tục khen thưởng, kept on the rewarding, cho vị thánh, for the saint,